đầu sát nhờ gội, môi đẹp nhờ son, hồn ngay kẻo lỡ. Đẹp mà không thơm thì cũng như cọng rơm thôi, người hôi ai dám ngồi gần để hôn chứ. Ngồi gần chắc gì muốn hôn, hơi thở thơm mát anh hôn suốt ngày. Hey, đã đuôi còn ngồi đây túi, ai dám lên hỏi cô chủ không? Nước xịt thơm miệng Clister, bí quyết của sự tự tin.